Okay, another math class. Welcome to another math class. Okay, so today we are going to do logical and math again. So Miss Lee, can you read this one? A is 40% smaller than B. C is 20% bigger than A. Which of the following statements is true? Okay, nếu mà A nó nhỏ hơn B là 40% và C nó lớn hơn A là 20% thì những cái câu nào sẽ là đúng? Okay, các bạn làm đi, just do it. And then we'll see, okay? You have some time now. So for these kind of questions, I advise you to just choose a random number. Like for example, now because A is the one being compared the most. Trong trường hợp này thì trong trường hợp này thì là do cái A á, nó là cái bây giờ trường hợp này cái A là cái mà bị đem ra so sánh nhiều nhất. Cho nên mình sẽ chọn cái A là cái mốc một cái số nào đó mà nó dễ nhìn, ví dụ 100 chẳng hạn. Like choose a number like 100 for example. And then we will see what B is and what C is, and then try each answer. Và sau đó mình sẽ thử từng cái ướm vào từng cái câu đáp án xem cái nào là nghiệm đúng. Okay, let's try it now, class. What do you say? None of the statement is None nha, true. không phải non là none. None of the above statements. Are you sure? Okay, so let's choose a number. Now let's choose a equal to 100, for example. Bây giờ mình chọn một con số nào đó mà nó chung với nhau. Choose a number that is common, which is 8. So B is, okay, A is 40% smaller than B, so it means B is 40% bigger than than A. Nếu mà A 40% nhỏ hơn B, tức là B nó sẽ 4% lớn hơn A, đúng không mọi người? So B is 140 and C is 120, tại vì nó 20% bự hơn A mà. B is 20% bigger than A. Okay, so which following statement is true? A, if C increases by 20%, nếu mà C nó tăng 20%. Get a calculator. So, if C increases by 20%, so it will be 120 of that, right? Mình nhân 1.2 tức là 120% á. 1.2 tức là 120 chia 100 á. Tức là 120%. So if it increased by 120%, it should be 120% of it. So 144 thì liệu nó có cùng giá trị như B không? Is it the same value as B? No, because B is 140. So 144 is not the same, so this answer is wrong. Câu này sai, tại vì nếu nó tăng lên 20% nó sẽ thành 140, mà đâu cùng giá trị như B đâu. Câu này sai. And the same thing, if B decreases by 20%, tức là nó sẽ còn 80% của cũ, so it will be 80% of the original value. So 112, but not the same value as C, right? Nó không phải cùng cái giá trị như C là 120 đâu. So this one is wrong as well. C is 20% smaller than B. No, it's not. Because you take 120 here, divided by 140, you should have 0.85%. Cái số này đọc là 0.85 gì đó, tức là 85% á, 86% á. But it means that C is about 15% smaller than B. Cái số này có nghĩa là gì? 0.85 tức là 0.5%, tức là cái số C này á, nó nhỏ hơn số B có 15% thôi, chứ không phải 20 đâu. So, and then B is 20% bigger than C, is that you take B divided by C, it's 1.17. So it means it means that B is 17% bigger than C actually. Cái con số đằng sau cái dấu chấm này nè, nghĩa là gì? 116%, 117%, tức là sao? Là cái C này, cái B này nó phải bự hơn cái C là 17% thôi, chứ không phải 20. It's not 20%, so this one is wrong as well. So the answer is none of the above statements is true. Không câu nào đúng hết. Các bạn đã được đúng đáp án không? Got the same? Okay.
Cái câu này nó bị sai. So this question is a bit wrong because there's no question mark. Cho nên nó không có cái dấu chấm hỏi đâu đó. Mà cái câu này có lẽ nó bị sai nhưng mà không làm. We would not do this one. Okay, let's do this one now. Okay, Miss Cẩm, mấy bạn bật mic hết đi, tại sao tắt hoài vậy? Why do you turn off all of your microphone? Okay. Miss Lee, please, can you read this one? The price of a hotel room. The price of a hotel room in Helsinki is 159 Bây giờ không có euros. đọc là 100 nữa, đọc là 859 đi mọi người ơi. Bây giờ phải có người Việt Nam đọc là 100 thôi. Nó là 859. Try 100, 159. 159 euros per night. The exchange rates The exchange rates are are €1 equal to 1.0819 euro USD. and one USD equal to 0.7732 GBP. Great Britain pounds. So Calculate the room GBP. in British pounds. So GBP is just a Great Britain pounds, đồng bảng Anh đó. So it's just British pounds. Okay. Calculate the price of room in British pounds. Bây giờ giá phòng một khách sạn ở thủ đô Helsinki của Phần Lan là thủ đô Phần Lan là Helsinki thì là giá khách sạn là 159 euro một đêm. Tỷ giá đổi tiền là 1 euro thì bằng chừng đó, dollars và 1 đô la bằng chừng đó bảng Anh. Thì các bạn yêu cầu là đổi cái giá đó cái phòng vào đồng bảng Anh. Try this one. Không Do you have the same answer? Do you have the same answer? Hello? thầy nói ở không về thoát thì tôi GPT. Right. Okay, so I see it. Okay, so 159 euros. You have to turn it into dollars first. So biến nó thành dollars trước đã. So 0819. This is in USD, okay? And then times 0.7732. You should get to 133. Khoảng 133 đó. 133 GBP, Great Britain pounds. Okay, very good. Okay, let's do this one now. A company's costs are divided into two parts: variable cost and fixed cost. Cái chi phí của công ty được chia thành hai phần, ta gọi là variable cost. Là những chi phí mà nó vary, nó biến thiên, biến động. Những chi phí biến động có thể thay đổi. So it means it can change, variable cost. And fixed cost, giá fixed tức là những chi phí cố định. It means fixed cost means it doesn't change. The variable costs are 155,000 euro, which is 62% of the total cost. Cái giá mà nó biến đổi biến thiên nó là 155.000 euro, mà nó là 62% của tổng cái chi phí. How many euros are the fixed costs? Người ta hỏi là cái giá fix nó là bao nhiêu euro? Just wait a bit. You said 250,000? Yeah. Okay, this is easy, right? So variable cost is 155, which is 60%, 62% of total cost. So total cost will be equal to 155 divided by 62%, which is 0.62. It will be 250,000. Nhưng mà nó hỏi fixed cost nha, but they ask for fixed cost. So fixed cost will be 250,000 minus 155,000 equal to 95.000 chứ nhỉ? 95.000. It must be 95,000. Đó, các bạn coi đi cẩn thận, nó hỏi cái gì mới trả lời cái đó nha. Trời ơi, hấp tấp nè. Whatever they ask you, you give them the answer.
please do read the question very well, okay? Read the question. Hỏi, nhìn phải đọc cái câu hỏi thật là kỹ nghe chưa mọi người? Trời ơi, quánh bậy lên 250 đó. So it's 95,000, okay. Okay, let's do this one now. Okay, now. Okay, let's do this one. Rồi các bạn giải đáp câu này đi. A university football club rented a small clubhouse and a football field for a whole weekend training camp. Một cái câu lạc bộ đá của đại học họ thuê một cái phòng clubhouse, tức là một cái nhà giống như là cái nhà như câu lạc bộ bự 2 tầng đó, nhưng mà nó nhỏ thôi. Và một cái football field, một cái sân bóng đá nhỏ, sân bóng đá cho nguyên cả một cái gọi là cái camp huấn luyện, cắm trại huấn luyện ở cuối tuần. The total cost was planned to be collected evenly from the members that would attend the camp. Thì cái tổng chi phí được người ta ước tính á, người ta lên kế hoạch á, là sẽ được thu gom đồng đều từ những cái thành viên mà sẽ tham dự vào câu lạc bộ vào cái camp này. Initially là lúc ban đầu, initially 20 players had enrolled in the event, but as the weekend came, there were 24 members attending event, which made it possible to reduce the originally estimated price per person by €1. Lúc đầu thì 20 người tham gia sự kiện, nhưng mà khi mà gần đến cuối tuần thì nó tăng lên 24 tham dự sự kiện. Mà điều này làm cho có thể là giảm cái giá lúc đầu ước tính mỗi người xuống một khoảng là €1. Các bạn cẩn thận nha. By €1 hay là to €1. Nếu mà by là giảm một khoản, còn giảm to €1 tức là giảm đến đúng cái con số đó luôn. So, like for example, they reduced by €1. For example, at first it was €20, now decreased to 19. Nên lúc đầu là 20 nó giảm, cái còn xuống còn 19, tức là giảm by €1 và giảm một khoản là €1. But if they say reduce to €1, it means everyone had to pay €1. Nhưng mà nói là giảm đến con số 1%, tức là mỗi người chỉ phải bỏ túi ra có $1 duy nhất mà thôi để tham gia. It's different, right? What was the price finally paid by each participating member? Vậy thì cái giá mà cuối cùng phải trả bởi từng cái thành viên tham dự là bao nhiêu? Please do this one carefully. Lần nào làm cẩn thận nha mọi người ơi. Bằng 6 hả? You said by equal to 6. Are you sure? Bây giờ mấy cái bài á mà nó kêu tìm một cái ẩn như thế này, tốt hơn hết đặt cái gì mà nó tìm là x. So consider the price finally paid by each member as x. Coi cái giá phải trả cuối cùng bởi từng mà thành viên là x đi. So basically, at first everyone has to pay x plus 1, right? Lúc đầu là mỗi người phải trả là x cộng 1. Nhưng mà lúc sau là x trừ, nó trừ ra số 1. So at first everyone had to pay x plus 1. So at first it was 20 player and then times x plus 1 will equal to 24 member of x. Thì 24 người cuối cùng trả x tiền. Lúc đầu 20 thì là x cộng 1. Nhưng mà tổng giá nó bằng nhau. So the total cost should be the same. But at first 20 people, so x plus 1. At last it's 24 people, but x. So you solve this equation, mình giải cái phương trình này. So 20x plus 20. Chuyển cái số 24 qua bên trái, so move the 24x to the left side. You should have this. So minus 4x equal to chuyển số 20 qua. So move the number 20 to the other side. So you have x equal to 5, right? So it means that the price finally paid by each participant member is €5. Mà bạn phải cẩn thận nha. Nó hỏi cái giá cuối cùng được trả với từng thành viên, chứ không phải là hỏi cái giá lúc ban đầu. Remember, they asked for the price finally paid, not the price at first, okay? So the price would be €5. Đó các bạn thấy không? Mém được đến câu trả lời đúng cuối cùng là sai. See?
You almost got to the answer, but you got it wrong because you didn't look at what the answer asked you to, what the question asked you to. Gần đến lúc cuối rồi mà cuối cùng lại sai do không có chịu đọc đề kỹ. Bạn thấy không? You see? It's €5, isn't it? Okay, let's move on now. Okay. Someone read this one for me? Bạn nào đọc này đi. Can someone read this one? Các bạn nào đọc được không? Tắt mic hết sao đọc rồi. Turn on your microphone on, haven't we read? Okay. Không Hoàng Nhã An đọc đi. A small restaurant serves 3 different starters. Ủa sao From như main lớp dish, thôi? Okay, from main sorry. dishes, from main dishes and two dessert. Dessert hay desert? Dessert hay desert? Cẩn thận. Dessert. Cái này là dessert là món tráng miệng, desert một S thôi. Yeah. Desert, sa mạc một S thôi, còn dessert 2 S lận. 4 main dishes and 2 desserts. The ingredients for one of the starters and one of main course have run out. Mhm. A Have run foreign out. custom Have run out. Have run have out. run out. Have run out. A foreign customer who does not understand the language of the menu orders a full menu by randomly picking All from 3 three courses. courses. What is Randomly the picking pro- all 3 courses. what is the probability that the customer order both the starter and main course Which cannot which be made. cannot be made? Okay. Rồi, bây giờ một cái nhà hàng nhỏ họ phục vụ. Sorry. Một nhà hàng nhỏ họ phục vụ 3 cái starters là món gì? Starters là những món khai vị. We also call it appetizer. Những cái món bắt đầu để cho khai vị á, để cho cái vị giác mình bắt đầu nó kích hoạt á. It's to activate your appetite, you know. Kích hoạt sự thèm ăn, activate your appetite. Starters. Những món khai vị, 3 món khai vị khác nhau. 4 main dishes, 4 món chính. And 2 desserts. Món tráng miệng. 2 món tráng miệng, 4 món chính và 3 món khai vị khác nhau. The ingredients, cái thành phần, thành phần cho một trong những cái món khai vị và một trong những cái main course á, thì nó đã hết rồi. Rồi nào, hết đồ đã làm rồi. Một người khách nước ngoài mà không có hiểu cái ngôn ngữ trên cái menu đó, họ mới đặt nguyên cả một cái menu đầy đủ luôn, full menu luôn. Tức là sao? What is a full menu? A full menu has a starter, main dishes and desserts. Full menu tất cả phải có 3 món đó. By randomly picking all the 3 courses, bằng chuyện mà ông lựa chọn ngẫu nhiên tất cả 3 cái món đó luôn, loại món đó luôn. Thì what is the probability? Probability là xác suất. Cái xác suất rằng một cái người khách hàng này họ đặt cả món khai vị và món chính mà không làm được nổi, không thể được tạo ra, đó là bao nhiêu? Okay, try to do this one. How much you have now, class? Okay, so now 3 different starters, but one cannot be made, right? 3 món khai vị nhưng có một món là không được make được. Tức là cái xác suất để chọn cái món khai vị, cái starter mà không làm được là 1/3 đúng không mọi người? Hello class, turn your microphone on please. Nếu bạn tắt mic làm sao mấy bạn nói thì nghe được. Anyway, the probability to choose one starters that cannot be made is 1 out of 3, right? Or a third, 1/3, a third. But then, how about main dishes? One of the main course has run out, but you have 4 of them. So the probability to choose the one that run out is 1 out of 4, or 4.
xác suất để chọn ra một cái mà không làm main dish mà không làm được 1/4. And then dessert, of course, there's no problem with making dessert, so the probability is that you do not to count that. Do cái dessert đâu có vấn đề gì đâu, cho nên là mình sẽ không tính cái đó. Okay, so you have to choose both of the starter and the main course, which cannot be made. So you have to take a third times a fourth. Do là mình phải chọn cả hai luôn, cả hai điều kiện đều phải đúng. Both cases must be correct. So a third times a fourth. So the answer should be a 12. 12. 12. I think 12. Yeah, 12. Thì câu trả lời đúng là 1/12 đúng nha. Tại vì mấy bạn phải chọn cả hai cái điều kiện phải cùng thỏa, cùng lúc phải nhân nhau. So both cases must be correct. So you have to choose a fourth time a third. So it will be a 12. Câu trả lời đúng nó phải ra được là 1/12 mới đúng. Okay, do you get the answer? But once again, read the question very well, okay? Một lần nữa các bạn phải đọc cái câu trả hỏi thật là kỹ nha. Okay. Let's move on now, class. Now, let me make it bigger a little bit. Okay, just a little bit. Okay, Giang An đọc đi. A hardware store. The hardware store ordered A hardware washers. store ordered washers. A hardware store ordered washers applies a specific A discount specific discount policy. a specific discount Spa. policy Đó for là cái âm schwa, cái âm yếu hơn á. Specific. A specific discount policy for members of their loyalty program. The amount of the discount. The amount. Em đọc calculate- sai quá. Your pronunciation is terrible. The amount of the discount. Cái chỗ of nào the bây giờ discount. danh từ mà bắt đầu bằng một nguyên âm á, A, E, I, O vậy đó thì là the. The amount of the discount calculated on the gross price. Determined by the number of Determine là sao? Determine những âm 2 và đọc là determined by the number of items by the purchased. number of items purchased and the payment method has already following the rule Defined by the flowchart shown in figure 1. Okay. Bây giờ cái cửa hàng bán hardware, cửa hàng bán nói chung là phần cứng tên là Autumn Washers mới áp đặt hay là áp dụng một cái chính sách discount policy, một cái chính sách mà giảm giá như sau cho những thành viên của cái chương trình gọi là khách hàng trung thành loyalty program. Thì cái lượng mà giảm giá được tính dựa vào cái gross price, dựa vào cái giá tổng thì được định nghĩa bởi được xác định bởi cái tổng số lượng đồ mà mua, tức là PCS này, và cái phương pháp trả tiền liệu là bằng tiền mặt hay là bằng credit card thẻ tín dụng. Thì theo sau cái luật mà được nghĩa bởi một cái flowchart thấy trong cái hình số 1 như thế này. Like if PCS is bigger than 950, yes, go to payment method. If it's cash, 20% discount, for example. Nếu bây giờ mà mua trên 50 cái đi, mà trả bằng tiền mặt hết đi thì là giảm 20% đi ha. By credit card, 5%. Something like that. Okay. Đó là cái điều kiện cần đó. Now, Finn, Bolt, Jim, Nail, and Hazelnut are all friends. Bây giờ 3 người bạn này. They also loyal customers. Đều là những khách hàng trung thành của cái cửa hàng này hết luôn nha. One day they went shopping together. Một ngày nào đó 3 người cùng đi mua sắm hết.
Finn bought 70 pieces for a total gross price of 1,000 euro and paid in cash. Finn thì mua 70 đồ vật với cái tổng giá là 1.000 euro. Cái gross price là chưa tính giảm nha. Gross price here means it's not discounted yet. It's not discounted yet. And paid in cash, và ảnh trả bằng tiền mặt. Jim paid his 50 pieces at a total gross price of 500 euro with credit card. And Hazel paid in cash the 30 pieces of hers at a total gross price of 200 euro. Jim thì mua có 50 thôi. Tổng giá chưa giảm là 500 euro. Mà mua với thẻ tín dụng. Còn Hazel thì là trả bằng tiền mặt. Và cổ mua là 30 vật dụng. Ở cái tổng giá chưa giảm là 200 euro. What was the total net sum? So they ask you, what was the total net sum of the purchases of them all after the possible discount? Người ta hỏi là cái total net sum. Total net sum, sum là tổng nè, net là sau khi trừ ra, tổng sau khi trừ ra. Total net sum means like after they got a discount, how much they have to pay. Tức là sau khi họ có được cái giảm giá thì tổng của tất cả những cái giá mà họ phải trả sau khi được giảm giá hết là bao nhiêu. Tức là mình tính cái giá đã giảm của cả ba người xong rồi cộng cái đó lại cái tổng. So it means you have to calculate the discounted price for Finn, Jim, Hazel, and then you combine them. Okay, total net sum. So sum is also like you combine, but total here means like you combine all three people. Cái total cuối cùng này có nghĩa là mình phải combine cả ba người lại với nhau sau khi giảm giá. Okay, let's do it now. 1480 hả? You said 1480? Okay. Yes. So first, Finn bought 70 pieces. So yes, he paid by cash. So he got 20% discount, right? Còn sẽ được 20% giảm giá. So 1,000 euro and then 20% discount. So Finn has to pay 800, right? Thì 20% giảm có 1.000 thì Finn chỉ trả cái 80% của nó số đó thôi. If it's 20% discount, so he has to pay 80% of that. So 800 euro. Jim. Remember, Jim buy at 50, but here they require you to buy more than 50. Các bạn phải cẩn thận, cái này nó kêu là nó yêu cầu mình là phải mua trên 50 mới được. Còn cái bạn này vẫn là 50, tức là nó vẫn rơi vào trường hợp no nha. Jim paid 50 pieces, so it means he's still going to no. So payment methods, credit card, so he gets 0% discount. Jim sẽ không được giảm giá nha. So Jim had to pay 500 euros. How about Hazel? Hazel paid for 30 pieces, so no. In cash, so she got 10% discount. Hazel phải được 10% giảm giá, so it means she has to pay 90%. Tức là cô phải trả 90% của cái giá thôi. So have to pay 90% of 200 euro, which is 180 euros, right? 90% của cái 200 tức là 180. So total net sum is 1.300 cộng cho 180 là 1.480, right? Total net sum is 1,480. 1480, mình đọc là 1400 sau 80. 1,480. Hoặc là mình đọc 1.480 cũng được. 1,480. You can say it. Okay. Class, do you get it? Các bạn hiểu cái bài này không? Cái trick của cái bài này nó nằm cái chỗ mà cái bạn Jim á. The trick here is that Jim paid 50 pieces, which is still not bigger than 50, okay? Cái con số 50 bạn mua nó không có nằm cái trường hợp yes này nha.
That's the trick of this whole thing. Bạn nào ẩu chắc chắn sẽ quánh vô lầm nha. If you got it wrong, it's because you were not careful. That's a problem. Okay. So the answer is 1480. Very good. Rất tốt các bạn. Here the print's a bit bad. Cái chỗ này cái chất lượng in nó hơi bị kém chỗ này. So after a 20% increase, danh từ is a noun, increase. After a 25% increase, the price is 300 euro. How many euro was the increase? Sau một cái sự gia tăng giá là 25%, thì cái giá là 300 euro. Thì nó hỏi cái sự gia tăng giá đó tương xứng bao nhiêu euro? Be careful, this one is not an easy question. Okay, you said 60, right? Sau một sự gia tăng 25% giá, tức là cái giá 300 này là 125% của giá gốc, right? So after a 25% increase, so this price 300 euro, it's 125% of the original price. So it means original price is 300 divided by 1.25. So 125% is 1.25, you know. 125% tức là 1.25. So 300 divided by 1.25, it's 240. But that is not what they ask you to. Nhưng đó không phải là cái mà người ta hỏi mình. They ask you how many euro was the increase. Họ hỏi cái sự gia tăng bao nhiêu. So the increase is 300 minus 240, so you get 60. 60 mới là câu trả lời đúng nha. It's 60. Okay. Okay. Good. So let's move on now. Okay, these things are complicated. I don't think you need it. Mấy cái bài thực sự rất là khó, thầy không nghĩ bạn làm nổi đâu. Nó cũng không có cần phải làm đâu. I don't think you need to do this one. Switches and things like that. An algorithm for computer programs. No, this is for computer students. Cái bài này là dành cho những học viên sinh mà học môn computer science. I don't think you need this. And this one also, no, you don't need it. Statistic. Thống kê này nọ. Maybe no. This one, no. No. Nói chung có những cái câu á, của những cái năm á, người ta sẽ áp dụng với lại những cái bạn mà học computer science và những môn khác đó nha. Cho nên không có cần thiết đâu, you don't need it. Okay. So we did a few already. So các bạn xem thử mình làm cái này chưa nha. Try this one. Have you done this one before? Hình như chưa. You haven't done this one before, did you? Cái này năm 2021 này. This is 2021. Okay. Đề năm ngoái. This is last year's past papers for last year. Okay, mọi người bây giờ hãy làm đi. Number one. That's one. So this one. Byte and Chinese. So task one. The price for shirt was reduced by 40%. Reduced by nha. Cái giá thành của một cái áo sơ mi đã được giảm một khoảng là 40%. Currently the price is 90 euro. Hiện tại cái giá là 90 euro. How many euro was discount? Thì cái giảm giá đó là tương xứng với bao nhiêu euro? Okay, so the price for shirt was reduced by 40%. So it means that now the price 90, it's 60% of the original price, right? Thì đúng rồi, được giảm một khoảng 40%, tức là cái giá bây giờ là 60% của cái giá gốc.
So it means original price is 90 divided by 0.6. 60% là 0.6. So careful, okay? 150. So 150 is the original price. So the discount is 150 minus 90. You have 60, right? Thì cái giá mà đã được giảm á, là được giảm 60 đồng mới đúng. It's 60 euro decrease. Be careful, okay? Cẩn thận bài này nha mọi người ơi. Chưa gì đã sai rồi thấy chưa? See, yeah, the first question you got it wrong already. Sai là do không hiểu cái nội dung cái câu này thôi, do cái tiếng Anh có vấn đề thôi. You got it wrong because your English is not that good. That's a problem. The price of a shirt was reduced by 40%, được giảm một khoản là 40%. So it means that now you pay 60% of the original price. Tức là bây giờ mình phải trả 60% của giá gốc. So the price 90 euro is after discount. Cái giá 90 euro là sau khi đã giảm rồi. And they ask the discount how many euro. Họ hỏi là cái discount tương xứng bao nhiêu euro này. Đó, chưa gì đã sai, chết luôn. Task 2. Okay, let's try task 2. Think of integer numbers from 0 to 999. What are integer numbers? Nó là những số gì? Integer là những số nguyên không thập phân hết. Những số nguyên tức là không phải số thập phân. Từ số 0 đến 99. In how many of the numbers there are at least one digit 7? Trong có bao nhiêu con số nó có ít nhất là một con số 7 trong đó? At least one digit 7. So it can be 007, 017, 027, 037, 047. Thì nguyên hàng đầu tiên là vậy, nó có thể kéo dài đến 997 luôn. This is the first row and then it will continue until 997, something like that. So how many numbers there are at least one digit 7? Có bao nhiêu con số mà có ít nhất một con số 7 trong đó? Từ số 0 đến 999. You said 110. Sure about that? Thực sự là có 100 thôi các bạn. Cái hàng đầu tiên là hàng không đúng không? So the first row is 0 something. The second round is 1 something. The third round is 200 something, right? So it means the 10th round will be 900 something. Tức là hàng số 10 nó sẽ là đến số 900 bao nhiêu á. So we should have at least 10 rounds, but every round how many numbers? Ít nhất 10 hàng nha. Mỗi hàng có bao nhiêu số? 10 số đúng không? Every round there are 10 numbers, so 10 times 10 is 100. Các bạn phải có được 100 số mới đúng chứ. There should be 100. No, you know? Sao em ra được 110 hay vậy? How do you get 110? Cái hàng Say again. cái hàng là ví dụ như cái hàng 700 á, Em nói gì? thì Try again. từ cái hàng 701 cho tới 799 là nó tới bao nhiêu số? Ít nhất Hiểu đúng một không con ta? số 7, ít nhất một con số 7. Dạ, cái đóng thầy nói cộng với cái đóng mà I think với 7 this là this question it's a bit more complicated we think.
Thầy nghĩ là cái câu này thực sự đúng thiệt là nó khó hiểu hơn là mình nghĩ đó. It's actually more difficult than we think. So it's better to write it down. Tốt hơn hết là viết ra đi. So yeah, I think it's better to write it down. So 107, 117, 127, 137, 47, 157, 167, 177. Nhưng mà cái nó có là số 70 nữa nha. We forgot that there's a number 70 as well. Cái hàng đầu tiên mình quên mất còn số 70 nữa. So the first round is also number 70. And 170 and 170 as well. So 187, 197. Thì tổng cộng là 11 số, thực sự là có 11 số lận trong một hàng chứ không phải là 10. So actually there's 11 numbers in one row and you have 10 of them, so 110. Very good. Rất tốt các bạn, 110 mới đúng. The answer is 110 because there are 11 numbers in each round, but there are 10 rounds, so 11 times 10 is 110. Very good. Now, this one is more difficult. Câu này khó một xíu nè. What? Ví dụ mà có một số 7 trong đó thì cái hàng 700, cái 701, 702, 703, 704 nó cũng có số 7 trong đó mà. Đúng không? Em hiểu đúng không? Okay, this is more complicated than we think. Okay, just write it down, all of them. Okay, cứ viết ra hết đi, xong rồi mình sẽ tính được. Okay, just write it down, all of them. Okay, so 200 something. Nếu mà đúng phải là 210 mới đúng chứ, tại vì như một cái hàng số 7 nó có 100 số, từ số 700 Sure about that? 210. từ số 700 cho tới cái số 799 là Số 700, mỗi số 799 nó sẽ hơi bị mệt mỏi chứ đó. From that 700 to 99 will be much more difficult than that. thì nó tới 99 số, riêng một mình hàng số 7 thôi là có tới 99 số 7 rồi. 99 số có số 7 rồi. Tính sót rồi, nhiều khi mình tính sót rồi. Maybe I think we miscalculate something. And all the way until 700. 700, yeah. And 701. Tại vì cái hàng 700 là nó có hết tất cả số đó đều số 7 hết luôn nha. So 700, ever you have like a lot of numbers. 700, 701, and then 799, yeah. Tổng cộng là nó có 100 số, cái số 700 lận. There are 100 numbers with the number 7, from 700 to 799, yeah. Okay, and then we have 807. Đúng rồi đó. Cái bài này khó lắm phải không nào? It's really hard. Sorry? Đó là cái năm ngoái, bài thi năm ngoái đấy. This is last year's exam. And it's not easy. Không dễ đâu. Yeah, this one would be similar. Tức là nguyên cái hàng 700 là 100 số, còn cộng cho hàng 8, hàng 9 là 22 số nữa đó. So 700 to 799 is 100 plus 22 plus từ số 699 trở về sau. Hàng 6 là 11 nè. Hàng 5 nè. Hàng 4 nè. Hàng 3 nè. Hàng 2 nè. Hàng 1 nè. Và cộng cho hàng 0 nữa nha. Đó là 199 số nha các bạn. I think the answer is 199 numbers, yeah.
Okay, this is really difficult. I think it's better to write everything down, okay? Thầy nghĩ tốt hơn hết cái câu này là viết ra tất cả mọi thứ đi, nó mới ổn hơn á. Tại vì mình rất là dễ bị sót. Okay, let's do task 3 now, class. Bây giờ làm task 3 nè. Picture a set where Paul looks at Sally, but Sally looks at Steve. Động từ to picture nha. It's a verb to picture. Mường tượng một hình ảnh. Mường tượng một cái bộ hình nơi mà Paul nhìn vào Sally, còn Sally lại nhìn vào Steve. We know that Paul is married, but Steve isn't married. Mình biết là ông Paul là ông đã cưới rồi, còn Steve là chưa có cưới. How would you comment a statement? Bạn sẽ bình luận cái câu này đúng sai hay không phải được xác định nè. In this scene, there's one married person looking at unmarried person. Trong cái cảnh này mình mường tượng có một người đã cưới rồi nhìn vào một người chưa cưới, thì câu này đúng sai hay không phải được có quyết định. Try this one, class. Determine. You think you can imagine, you can determine? Oh, come on. Try it. Cứ ráng thử đi, đừng có bỏ cuộc sớm như vậy. You said the answer is C. I'll prove to you this one is true, okay? Thầy sẽ minh chứng các bạn câu này là đúng. So you say, okay, let's say that you know Paul's married, but Steve isn't married, so we don't know how Sally is. Mình biết Paul là cưới rồi, Steve chưa cưới, nhưng mà mình không biết Sally là ai, nhưng mà Sally nó nằm ở giữa này. So we have to hypothesize. Chúng ta phải giả định là Sally đã cưới đi. Hypothesize that Sally is married. So Paul looks at Sally and Sally looks at Steve. Đó, các bạn nhìn vào cái đó đi. Let's look at that. Có ít nhất một người đã cưới nhìn vào một người chưa cưới, đúng không? Tức là Sally nhìn vào Steve á. So there's at least one married person, which is Sally, look at unmarried with Steve. Thì nó thỏa điều kiện này. It's true that Sally married is looking at Steve unmarried, right? Cho nên cái điều kiện này nó là đúng ở cái trường hợp này. Ít nhất there's one married person looking at unmarried person. Câu này là đúng. Có một người đã cưới nhìn một người chưa cưới, là câu này đúng mà. This sentence correct. There's one married person looking at unmarried person. Bây giờ giả thuyết thứ hai. Hypothesize that Sally is unmarried. Bây giờ giả thuyết đi, Sally chưa cưới đi thì sao? Thì cũng có ít nhất là một người đã cưới là Paul, nhìn mà một người chưa cưới là Sally. So in this case, it's also true. At least there's one married person, Paul, looking at unmarried person, Sally. It's true. Nó vẫn đúng mà. So this one is correct also in both cases. Ở cả hai trường hợp cái câu này đều đúng. In both cases, this sentence is correct. So the answer is true. Đó, các bạn thấy không? The answer is true. Okay, you got it, class? Mấy bạn hiểu không? Dạ hiểu. Dạ hiểu rồi. Okay, good. Alright, let's go to task 4. Câu này khó nha và nó tricky nha. This is hard and tricky. Now, a sequence of number A1, A2, A3, A4, A5, something is defined as follows. Một sau chuỗi những con số được xác định như sau: A1 is 0, A2 is 1, and N is 3 times A n minus 2 plus A n minus 1 plus 2 when n is bigger than 2. Khi mà n lớn hơn 2 thì sao? Thì công thức này áp dụng 3 nhân cho an trừ 2 cộng cho an trừ 1 cộng 2. Thì kiếm cái giá trị A5 này các bạn. Find the value of A5.
Em không tìm Ok, ra. bây giờ A5 nó bằng cái gì cái đã? Let's define what A5 is. A5 is equal to 3 times A3 plus A4 plus 2. Đó, cái công thức nó phải là như vậy. A5 equal to 3 times A3 plus A4 plus 2. Nhưng mà chúng ta phải tìm A4, A3 đã. We need to find A3 and A4 first, ok? Đầu tiên phải tìm A3 trước đã. Find A3. So A3 is equal to 3 times A1 plus A2 plus 2. Chúng ta Bằng tìm 19 A3 rồi. nha. So A2 là 1 là A2 is 1, 0 plus 2 equal to 3. A3 là 3 nha. So A3 is 3. A4 is equal to 3 times A2 plus A3 plus 2. So 4 bằng A4 8. equal to A2 là 1 không ta? Yes, I know. You need to give me some time, 8. So A4 is 8. So A5 is 3 times of A3 bằng 3 plus A4 it's 8 plus 2. 9 cộng 9 cộng là 10, 19. It should be 19, right? 9 plus 10 is 19, yeah. Các bạn ra được giá trị A5 chưa? You got A to A5 now? All right. Let's go to task 5 now. Come, can you read this one for us, please? First day of June, a farmer bought a big number of chickens. Please. First day of June, a farmer bought a big number of chickens and let them stay on a big open field. During the following night, a small group of A foxes small killed group of foxes. Nói rõ ràng các bạn ơi. A small group of foxes killed and ate 10% of the chicken every night. a small group of foxes killed and ate 10% of the chicken every night. The farmer noticed the destruction only after the number of chicken has decreased below the half The initial number. number. On which day of June did this happen? Các bạn phải coi từng chữ của cái đề này nha, tại vì nó có thể là ảnh hưởng đến cái nghĩa nha. Be careful with every word in this because the meaning can change. Cái ngày đầu tiên của tháng 6 tức là ngày 1 tháng 6. First day of June is like the first of June. Ngày quốc tế thiếu nhi đấy. It's Children's Day, yeah. Một người nông dân mua một cái số lượng gà và để chúng ở trên một cái cánh đồng lớn mở toang hoang luôn, big open field. During the following nights, trong những cái đêm sau đó, during the following nights, một nhóm cáo đã giết và ăn 10% những con gà mỗi đêm. The farmer noticed the destruction. Ông farmer này chỉ nhận được cái sự phá hủy này sau khi mà cái số lượng gà nó đã giảm dưới một nửa cái số ban đầu. Thì hỏi ở cái ngày nào tháng 6 điều này diễn ra, tức là ngày nào tháng 6 nhận ra điều này. So on which day of June did he notice this? Class, be careful with every word. Be careful. During the following nights. Trong những cái đêm tiếp theo đó. Tức là có tính cái đêm số 1 không? During the following night, does it mean it count the first day, the first night? Không tính đêm số 1 nha. So it means you do not count the first night of June. But you count from the second night of June and onwards. Mình sẽ đếm từ cái đêm thứ 2 của tháng 6 trở về sau. Okay, do this one please. Nói lại. Try again. Do it slowly, nói từ từ thôi các bạn. Mạng các bạn rất là tệ luôn á. Your internet is really bad now. Try again. Slowly, very slowly please.
Hoặc các bạn làm đi, thầy xuống thầy lấy nhận hàng đó. Okay, I'll be back. Okay, ready class? Rồi nó đơn giản như vậy nè. During the following nights. Trong những đêm tiếp theo đó, tức là nó không tính đêm đầu tiên. So it means like during the following night, you do not count the first night of June. So during the second night, you have 90% left, right? Trong cái đêm thứ hai của tháng 6, mình còn 90%. So on the third night, you have 80%. On the fourth night, you have a 70%. On the fifth night, you have 60%. On the sixth night, you have 50% left. But on the seventh night, that is when you have 40% left. That's when the farmer noticed. So the answer is on the seventh night. On the seventh night, it dropped below 40%. But during the daytime, it means on the eighth day, the farmer noticed this. Phải là ngày thứ 8 người nông dân nhận ra điều này mới đúng. Tại vì sao? Nó đơn giản lắm. Bây giờ vào cái đêm thứ hai mới mất 10%, tức là còn 90. Vào đêm thứ ba là còn 80, đêm thứ tư là còn 70, đêm thứ năm là còn 60, đêm thứ sáu là còn 50, đêm thứ bảy là còn 40, thì cái ngày hôm sau là ngày thứ 8 thì người nông dân mới nhận ra nó dưới là 40 là dưới rồi. Cho nên là ngày thứ 8 của tháng 8 điều này mới diễn ra. So it's on the 8th day of June. This is what happened. Mọi người hiểu không? You understand this one, no? Okay. All right, good that. Okay, let's go to task 6 now. Okay. Rồi bạn nào đọc có thể đi lead. Can you read this one for me? In a student group. In a student group, there are 36 students. 1/3 of them have studied programming language C C And- sharp. Nó gọi là C sharp. and 75% have studied programming language Java. 5 of the students have studied no programming languages. What is the number of students who have studied both Both C sharp and Java. Java? Okay. Bây giờ một cái nhóm học sinh có 36 sinh viên đi. Thì 1/3 họ là đã học cái chương trình ngôn ngữ C thăng và 75 đã học cái ngôn ngữ lập trình Java. So 5 sinh viên đã học không có chương trình nào hết. So nó hỏi số lượng sinh viên mà đã học cả hai cái C thăng và Java là bao nhiêu. So try this one class. Try it. Okay, ready class? You got it? Ok, nên bây giờ nó như thế này nè. Mình phải trừ ra 5 sinh viên học sinh mà không học cái gì hết, nó sẽ không nằm trong cái đám mà cuối cùng mình tìm được. So we have to eliminate the 5 students who have studied no programming language out. So you have 31, right? Thế sẽ có 31 người. So a third of them have studied programming. Tức là 12 người. 12 studies C sharp. Java, we have 75%, which means 36 chia 4 bằng nhiêu? 9. So 27. So 27 studied Java. And you have 31 studies something. 31 người sẽ học cái gì đó. So 31 will study something. So if you take 12 plus 27, you minus 31, you should get to the number of students who have studied both C sharp and Java. Mình lấy số 17, số 27 cộng 12 vô và mình trừ cho cái 31 là học cái gì đó, nó sẽ ra được là cái số người đã học được cả hai môn này. So you should get to the number 8, right? 8 người. 8 người mà đã học cả hai môn C sharp và Java luôn.
Okay. You get the answer, class? Hello, class. Dạ hiểu. Mọi người ra được 8 không? You got to 8 now? Dạ được rồi. Did someone say something? Okay, now let's go to task 7. Thì qua task 7 đi. Okay. Tôn Hoàng Giang đọc thầy cái này đi. Giang đọc thầy. A small software company employs 5 persons. Small software company employs 5 persons. The salary of the manager was higher than the salary of the programmer, but not as good as Programmer. but not as good as the salary of the software Software architect. Okay, just a moment, please. Okay, I'm back here. Are you done with this one? Rồi, bây giờ lương của manager thì cao hơn là lương của người lập trình viên. Nhưng mà không có tốt như lương của người software architect. Tức là làm sao? Tức là software architect là cao nhất. So, A is the highest salary among the among. And then M, and then P. But then, cái lương của người thử phần mềm cao hơn là người sales engineer nhưng mà lại tệ hơn người programmer. Tức là người programmer cao nhất. So P is the biggest among them all, and then T, and then A. So the answer is A, M, P, T, E, right? Từ người cao nhất đến người thấp nhất. So from the highest to the lowest, it should be A, M, P, T, E. Okay. All right. You got it. Okay, let's go to task 8. How much money would I start with if in spending a fifth and then a fifth of the remaining amount, I had another altogether spend 72 euro. Tôi sẽ bắt đầu với bao nhiêu tiền nếu khi mà tôi dành 1/5 số tiền và sau đó là 1/5 của số tiền còn lại. Tôi tất cả đã chi tiêu 72 euro. Okay, let's try this one now. Alright, bài số 8 mọi người biết làm không? You know how to do task number 8. Bao nhiêu tiền tôi sẽ bắt đầu? Okay, let's just consider the amount of money I start with as X. Coi lượng tiền tôi bắt đầu bằng chữ X đi. Bây giờ tôi chi tiêu 1/5 của nó. So I'm spending a fifth of that money. So 0.2 of X. And then a fifth of the remaining amount, 1/5 của cái lượng còn lại. So it means 0.2 times lượng còn lại. Tức là nó sẽ còn 4/5 nữa mọi người. So it will be 4 out of 5 remains. So I have altogether spent 72. Cái lượng còn lại là 4/5 mà mình dành mà mình chi tiêu 1/5 của lượng còn lại. Tức là 0.2 nhân 0.8 đúng không? 4/5 là 0.8. So 4 out of 5 is 0.8 and I spent a fifth of the remaining amount. So 0.2 times 0.8 x. Okay, I have altogether spent 72 euro. So you solve this equation. Mình giải cái phương trình này thôi. So 0.2x plus 0.16 0.16x equal to 72. So 0.32x equal to a moment. No, 0.36, sorry. So x equal to 72 divided by 0.36 should have 200. So you should start with 200 euro. Các bạn ra được đúng 200 euro không? Have you got 200 euro to start with? You should. Nhưng mà các bạn nên bắt đầu với cái con số là 200 euro nha. Ok, và câu số 9 thì sao? Task 9. Một cái hàm chuỗi được định nghĩa như theo sau. A string function s is defined as follow.
A is string of characters. Nếu mà cái A nó là những chuỗi những cái ký tự. N and M are positive integers number. So what is it? Positive integer numbers. Nó là những số integer là số nguyên. Những số nguyên là nguyên dương nha. It's positive integer number means like more than 0 and there's no decimal number. No decimal number. Nó không có số thập phân. There is no decimal number. What's that? My cat is being noisy. Okay. Cái chuỗi này thì nó trả là M character substring bắt đầu từ cái tự thứ N của cái string A. Like for example, nếu mà city of Helsinki and 4 and 6, they will count from number 4 which is Y and plus 6 character. Nếu mà như vậy thì nó đếm từ cái ký tự thứ tư và nó cộng thêm cho 6 ký tự sau đó nữa, nó ra được là Yov L. String can be connected together with functions. Những cái chuỗi có thể được kết nối cùng nhau với những cái hàm như sau: tran cộng bus tran bus này. So which string would you get from this? Thì bạn sẽ có được cái sau chuỗi nào từ cái này các bạn? Tính đi mọi người, just try it. So bây giờ mobile mà tính từ cái số 2 nó sẽ là O và tính 3 cái ký tự nó sẽ là OB. So the first one, as mobile 2, 3 would result in OB. And then programming with 5, 4, so you should get RAM, right? Double M. And then with Zard, 3, 3, you should get Zard. So you get OB, RAM, Zard. And then together you have 6 and 3. Cùng nhau là có cái 6 and 3 nữa bao xung quanh. So surrounding it, you have this one. So OB Ramza 63. Thì sẽ tính từ cái M và 3 chữ. So it will count from the M, number 6, and then MMZ. Đáp án đúng phải là MMZ nha. The answer is MMZ. Do you get the same result, class? Các bạn đã được kết quả đúng vậy không? Mai mình học đúng 5:30 luôn á mọi người. Cũng toán tiếp tục luôn á. Tomorrow we do math again. Okay, class, any question? Okay, no question. Let's move on now. Thầy cho em xin mấy cái đề để em tự giải nhà trước được không? Được. I can send you like this thing and you can solve it before. Nhưng mà cuối cùng chúng ta sẽ hết đề, chúng ta sẽ qua SAT thôi nha. Tại vì cái lượng đề thì nó không có nhiều. Like the past papers for Finland exam is not that much. Yeah. We have to go to SAT eventually. Okay, task 10. Let's do this one. This is not too difficult. Notation A, B mean that the variable get value B. Bây giờ cái nó viết ra là A bằng B đi, có nghĩa là cái biến số nó sẽ có được giá trị là B. Ví dụ A bằng 7 có nghĩa là cái giá trị của cái biến số A nó sẽ là 7. Ví dụ cũng như là vậy thì A mới bằng A cũ cộng 1 có nghĩa là số 1 được thêm vào cái giá trị biến số A cũ. Thì bây giờ tuân theo cái logic như cái flowchart như sau. Thì chúng ta bắt đầu nè. A bằng 1 nè, B bằng 1 nè. And here, new B equal to B plus A plus 1. Cái B mới nó sẽ bằng B cũ cộng A cũ cộng 1. If A is smaller than 10, nếu mà cái A nó vẫn còn nhỏ hơn 10 đi, thì sao? It will continue. New A will be A plus 3. Cái A mới sẽ bằng A cũ cộng 3 nè. And then it will go to this step. Nó sẽ qua cái bước này một nữa. To this step once again. And then new B equal to B plus A plus 1 again. And then if A is not smaller than 10, nếu mà A nó không nhỏ hơn 10, thì nó qua bước no và mình phải viết ra cái giá trị B. Và nó kết thúc ở đây. Thì nó hỏi là giá trị nào sẽ được điền vào phút cuối. Chỉ điền phút về giá trị B thôi nha. You only write B, okay?
Nếu mà nó vẫn cứ vậy thì nó cứ chạy hoài cho đến khi nào mà cái A nó nhỏ hơn 10 này nó không thỏa thì nó mới kết thúc được thôi. This loop will only ends until A smaller than 10 is no, and you write B at the end, okay? Okay, try this one. Alright, so first A equal to 1, B equal to 1, right? That's 10. And then new B is 1 plus 1 plus 1 is 3, right? Three. And then A is still smaller than 10. So you have to go through. Thì lúc đó A vẫn là 1, vẫn nhỏ hơn 10. So you have to go through this one. New A will be equal to 1 plus 3 is 4. Cái A mới sẽ bằng 1.3. 1 cộng 3 là 4. But the B is still 2. And then we move on to this loop. Nó quay trở về cái loop này. So the new A is still 4. So the A is still 4. And the new B is B cũ cộng A cộng 1. So the new B is 2 plus 4 plus 1, which is 7, isn't it? 7. And then A is still smaller than 10, so you still have to go through this. A vẫn nhỏ hơn 10, cho mình vẫn phải đi qua cái loop này. So new A is 4 plus 3 is 7. And B is 7. We still have to go through this one. So now A is 7 and new B is, cái B mới nó sẽ là bằng B cũ là 7 cộng A là 7 cộng 1 là 15. So the new B is 15 and A is still 7. But now A is still smaller than 10. A nó vẫn nhỏ hơn 10 bây giờ, cho nên vẫn phải đi một lần nữa. So you still have to go through once again. So new A is 7 plus 3 is 10, but B is still 15. Đó, cái A mới nó bằng A cũ cộng 3 có là lên 10 nè. Và B mới là 15. So you still have to go through here. So A is 10, B, new B is 15 plus 10 is 25 plus 1 is 26, right? Nhưng mà bây giờ thì là A nó lớn hơn 10 rồi, cho nên là không còn nhỏ hơn 10 nữa, nó qua no. But now A is 10, you have to go through no and you have to write B. So you have to write 26, right? Cuối cùng phải điền số 26 mới đúng nha. So if you write number 26, that's the answer, isn't it? Đúng mọi người. You got to the answer 26 now? I don't think there's an answer key here. Thì không nghĩ là chỗ này nó có cái answer key đâu. No. And this file ends here. Cái từ toán cái file đến đây thôi. Okay. Any question class? Otherwise we can end here. Mấy bạn có hỏi gì không? Hay là mình dừng đây xong mai gặp tiếp. Đúng giờ này 5:30 luôn. No answer? No question? Thầy ơi, thầy cho thầy gửi lại các file tài liệu ngày hôm nay á. What do you say? Quân nói gì? What do you say? Nhờ thầy gửi giúp cái file tài liệu ngày hôm nay học á lên trên Zalo để tối làm. Right. I'll send it, okay? Thầy sẽ gửi mấy cái file này cho các bạn, okay? Để các bạn đi nhà làm. Okay, let's end it here. Okay, hôm nay đến đây thôi. Okay, see you then. Bye, class. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.